bé mèo Miu Miu của chị đấy. Mèo, mèo, mèo. Đấy, em bé mèo của chị có màu lông rất là đẹp đúng không nào? Hôm nay chị sẽ hướng dẫn các em tô màu của em bé mèo nhé. Em bé mèo của chị có màu lông màu vàng cam này. Đúng rồi, tai của em bé thì có màu tím này. Và đây là màu vàng cam đậm. Chị sẽ tô cho chiếc vòng cổ xinh xinh của em bé mèo đấy. Bây giờ chị và các em sẽ cùng tô nhé. Tô thật là nhiều bức tranh nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại các em.